Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. Memo là một bộ phim chính kịch đồng sản xuất quốc tế năm 2016 do Rebecca Dali đạo diễn. Đây là bộ phim sâu sắc và nội tâm, đi sâu vào sự phức tạp trong các mối quan hệ giữa con người với nhau và mê cung cảm xúc đau buồn. Khắc họa chân dung một người phụ nữ đương đại sống ở Dublin, đang phải đối diện với những khó khăn và đau buồn sau cái chết của con trai. Bộ phim có sự tham gia của các diễn viên Barry Keoghan, Rachel Griffith, Joan Crawford, Michael McHutton, Nika McGuigan và Johnny Wood. Sau đây là nội dung cốt truyện của bộ phim. Bộ phim bắt đầu với hình ảnh Margaret, một phụ nữ trung niên sống cô độc ở Dublin. Margaret làm việc trong một bể bơi và sống một cuộc sống khép kín. Bà đã ly thân với chồng cũ và gần như không có mối liên hệ thân thiết với ai. Một ngày, Margaret nhận được tin từ người chồng cũ, Matt, nói rằng con trai của họ, Patrick, đã mất tích. Dù đã nhiều năm không gặp con trai, tin tức này vẫn gây chấn động lớn cho Margaret. Bà trải qua những cảm xúc phức tạp, từ đau khổ, hối hận đến cô đơn tột cùng. Joe, một thiếu niên sống ngoài lề xã hội, xuất hiện trong cuộc sống của Margaret. Joe bị đuổi khỏi nhà và sống lang thang trên đường phố. Margaret quyết định giúp đỡ Joe bằng cách cho cậu ở lại nhà mình. Ban đầu, mối quan hệ giữa họ rất ngượng ngùng và xa cách. Dần dần giữa Margaret và Joe hình thành một mối quan hệ phức tạp. Margaret bị ám ảnh bởi sự mất tích của con trai mình, tìm thấy một hình ảnh thay thế trong Joe. Trong khi đó, Joe tìm thấy ở Margaret một người mẹ mà cậu chưa từng có. Mặc dù mọi chuyện đã đi quá giới hạn khi họ đã quan hệ tình dục với nhau, dần dần mở lòng và chia sẻ những nỗi đau riêng. Tuy nhiên, mối quan hệ của họ không tránh khỏi những xung đột và hiểu lầm. Joe có những hành động bốc đồng và bạo lực, trong khi Margaret cố gắng tìm cách hiểu và kiềm chế cậu. Matt, chồng cũ của Margaret, cũng xuất hiện, gây ra những căng thẳng và thách thức cho cả hai. Trong quá trình sống chung, Margaret và Joe đều khám phá ra những khía cạnh mới của bản thân. Margaret học cách đối mặt với nỗi đau và tìm lại ý nghĩa cuộc sống, còn Joe học cách tin tưởng và kết nối với người khác. Cao trào của bộ phim đến khi sự mất tích của Patrick được làm sáng tỏ. Margaret phải đối mặt với sự thật đau lòng về con trai mình và quyết định tiếp tục sống, không còn bị ám ảnh bởi quá khứ. Bộ phim kết thúc mở, không rõ ràng về tương lai của Margaret và Joe, nhưng mang đến một cảm giác hy vọng. Margaret đã tìm thấy sự kết nối và ý nghĩa trong cuộc sống, còn Joe có một nơi để gọi là nhà và một người để tin tưởng. Memo 2016 đặc trưng bởi lối kể chuyện tối giản và kỹ thuật quay phim rõ ràng, mang đến sự khám phá hấp dẫn về sự cô độc, sự kết nối và những mối liên kết bất thành văn gắn kết mọi người lại với nhau. Bộ phim mô tả tỉ mỉ mối quan hệ đang phát triển giữa Margaret và Joe, dao động giữa bản năng làm mẹ và tình bạn đồng hành sâu sắc mặc dù thuần khiết. Sự chỉ đạo của Dali truyền tải sự tương tác của họ với cường độ yên tĩnh, cho phép khán giả hiểu rõ hơn về trạng thái cảm xúc không thành lời của họ. Cách kể chuyện của Dali trong Memo được đánh dấu bằng sự kiềm chế và nhấn mạnh vào cách kể chuyện bằng hình ảnh, lời thoại thưa thớt và nhịp độ có chủ ý mời gọi người xem đắm mình vào thế giới nội tâm của các nhân vật, đòi hỏi sự tương tác sâu sắc và kiên nhẫn với câu chuyện. Kỹ thuật quay phim của bộ phim do Leonard Vertegen thực hiện, sử dụng bảng màu trầm và ánh sáng tự nhiên, giúp khuếch đại tâm trạng u ám và trầm ngâm của bộ phim. Rachel Griffith mang đến một màn trình diễn có chiều sâu, vượt trội, nắm bắt được nỗi tuyệt vọng và khát khao thầm lặng của Margaret bằng một biểu cảm nhẹ nhàng. Vai diễn của cô được bổ sung bởi vai diễn Joe của Barry Keoghan, người có tính dễ bị tổn thương, thô thiển và thái độ thận trọng, tạo ra một đối trọng sâu sắc với nỗi buồn được kiềm chế hơn của Margaret. Phản ứng hóa học trên màn ảnh của họ vừa đáng lo ngại vừa cảm động, nhấn mạnh được những khám phá và mối quan hệ tình cảm độc đáo của bộ phim. Kịch bản do Rebecca Dali và Glenn Montgomery đồng viết, tránh các mạch tường thuật thông thường để chuyển sang cấu trúc phân mảnh và hình ellip hơn. Lựa chọn tường thuật này phản ánh trạng thái cảm xúc mất phương hướng của các nhân vật, mang đến sự mô tả chân thực về diễn biến phi tuyến tính của nỗi đau buồn. Thiết kế âm thanh và điểm số của phim tinh tế nhưng hiệu quả, càng làm tăng thêm bầu không khí căng thẳng, thường cho phép âm thanh xung quanh nhấn mạnh sự hỗn loạn nội tâm của các nhân vật. Tóm lại, đây là một tác phẩm đáng xem đối với những ai yêu thích thể loại phim tâm lý và muốn tìm hiểu về các mối quan hệ của con người trong những hoàn cảnh đặc biệt.
Ok, tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.